Sau khi kết thúc 3 cuộc KVK đầu tiên thì tất cả những người chơi trong game Rise of Kingdom sẽ bước vào kỳ KVK chinh phạt. Và đây cũng là kỳ KVK xuất hiện một tính năng vô cùng mới, đó là tính năng công nghệ pha lê. Và trong video này, hôm nay chúng ta sẽ cùng mình, Rock F2P sẽ tìm hiểu về tất cả những thứ liên quan đến công nghệ pha lê trong KVK mới nhé. Từ KVK chinh phạt trở đi thì tất cả những kỳ KVK đều sử dụng thêm một thứ nữa, đó là loại tài nguyên pha lê. Chúng ta có thể thấy ở đây là với viên pha lê màu xanh và hai công trình hoàn toàn mới, đó là công trình mỏ pha lê và trung tâm nghiên cứu pha lê. Đối với công trình mỏ pha lê này thì chúng ta sẽ sử dụng các loại tài nguyên cơ bản như là lúa, gỗ, đá và vàng để quy đổi ra lượng pha lê tương ứng. Tốc độ quy đổi càng cao thì nó sẽ khiến cho các bạn là lượng pha lê sản xuất càng nhanh. Ở đây thì để thay đổi được cái tốc độ sản xuất pha lê này, chúng ta có thể sử dụng gói cung cấp pha lê với giá 109.000 trên 50 ngày KVK. Nó sẽ ngay lập tức tăng cho chúng ta 50%. Và cách thứ hai, chúng ta có thể sử dụng hiệu ứng tăng cường thành lũy, nhận được khi chúng ta hoàn thành nhiệm vụ thành lũy và tăng cấp những cái thành lũy có ở trong game. Đối với công trình mỏ pha lê này thì cứ mỗi khi chúng ta lên cấp sẽ tăng được cái khối lượng pha lê khai thác hàng giờ. Tối đa ở cấp 25 là 8.000 và khối lượng pha lê khai thác tối đa là 400.000. Có nghĩa là chúng ta nên mắc cái công trình mỏ pha lê này lên cấp độ 25 càng sớm càng tốt, bởi vì đây sẽ là nguồn cung pha lê chính cho tất cả những người chơi nạp ít hoặc là F2P hoàn toàn. Tức là ngày cố gắng chúng ta lên trong ngày đầu hoặc là ngày thứ hai, chúng ta phải cố gắng bỏ cái speed xây dựng lên. Đa số thì các kingdom khi mà vào KVK chinh phạt ấy, thường ngày đầu tiên họ sẽ búp cái tốc độ, họ sẽ búp kingdom cái tốc độ xây dựng để các bạn có thể nhanh chóng mắc cái công trình này. Và công trình thứ hai đi xuất hiện song song với lại mỏ pha lê, đó chính là chúng ta có thêm một cái là trung tâm nghiên cứu pha lê. Và xuất hiện ở trong trung tâm nghiên cứu pha lê này, đó là lượng tech pha lê vô cùng lớn. Một thứ mà hiện tại được đánh giá là hơi pay to win một chút, khi mà rất nhiều người cho rằng đối với nghiên cứu pha lê này thì những người chơi nạp tiền có thể càn quét tất cả những người chơi F2P khác trên chiến trường. Và chênh lệch giữa một người chơi mắc tech và một người chơi không mắc tech pha lê là cực kỳ lớn. Về công trình mà trung tâm nghiên cứu pha lê này thì mỗi khi chúng ta lên cấp, chúng ta sẽ được giảm cái lượng chi phí nghiên cứu pha lê xuống, tương ứng ở cấp 25 tối đa là chúng ta được 5%. Và theo lời khuyên của cá nhân mình thì các bạn không cần nhất thiết là phải mắc công trình này sớm, mà các bạn chỉ cần nâng theo thứ tự để đủ để mở các công nghệ mới trong game. Và bởi vì khi mà chúng ta nâng những công nghệ pha lê ấy, sẽ có những công nghệ bắt chúng ta phải nâng cái trung tâm nghiên cứu pha lê này lên một cấp độ nhất định thì chúng ta hãy nâng, còn không chúng ta chỉ giữ ở cái mức vừa phải để nâng các nghiên cứu pha lê ở trong. Bởi vì thực sự mà nói, những cái cấp này, ví dụ đây chúng ta cứ mỗi cấp tăng lên chúng ta sẽ chỉ giảm được 0,2%, và đây là con số cực kỳ bé. Tức là cứ mỗi 100.000 pha lê thì chúng ta chỉ được giảm có 200 pha lê mà thôi. Vậy nên cái việc mà bỏ thêm mấy trăm ngàn đến cả triệu pha lê chỉ để mắc thêm một cái công trình này, mình thấy thật sự là một sự lãng phí. Nhất là đối với những người chơi F2P và không nạp tiền, chúng ta cực kỳ phải chú ý đến cái lượng pha lê mà chúng ta sở hữu trong game. Và ngay bây giờ chúng ta hãy cùng đi thẳng vào xem là đối với cái công nghệ pha lê này thì chúng ta cần phải tập trung vào điều gì đầu tiên. Và tất cả mình chỉ gói gọn cho những người chơi F2P và nạp ít, đó là hãy tập trung vào những công nghệ thiên về farm, về kinh tế, về giảm cái lượng pha lê các bạn phải tốn để nâng cấp càng sớm càng tốt. Thì cụ thể ở đây là những điểm gì? Thứ nhất, mình cho rằng cái điểm mà chúng ta nên mắc đầu tiên, nên nâng cấp tối đa đầu tiên là điểm hiệp ước tăng cái lượng pha lê nhận được từ nhiệm vụ thành lũy. Thì nếu các bạn chưa biết thì nhiệm vụ thành lũy cũng cung cấp cho các bạn một lượng pha lê rất là lớn và chỉ đứng sau mỏ pha lê mà thôi. Việc mà tăng skill hiệp ước này lên cấp 4/5, ở đây mình chỉ tăng 4/5 thôi, bởi vì khi mà chúng ta muốn lên 5/5 thì các bạn phải nâng mắc điểm hành quân và phải nâng mắc một số điểm công nghệ này, thì mình sẽ skip, mình bỏ qua. Bởi vì các bạn sẽ phải tốn pha lê để nâng những cái công nghệ thiên về chiến đấu nhiều hơn. Thì đối với những bạn mới vào, các bạn nên bỏ qua, các bạn nâng lên. Sau đó các bạn tiếp tục những điểm mà thiên về công nghệ đánh nhau, mình chỉ nâng 1/10 và chỉ nâng đủ để mở điểm hiệp ước 2. Tương tự điểm hiệp ước 2 mình cũng nâng mắc lên 7/10, bởi vì khi từ cấp 8 trở lên chúng ta lại phải quay lại nâng mắc điểm hiệp ước 1 và chúng ta lại tiếp tục phải nâng ngược trở lại, thì để mình tiết kiệm thì các bạn không nên nâng, các bạn sẽ để sau. Sau điểm hiệp ước 1 thì chúng ta sẽ tập trung nâng vào điểm thao tác khéo léo. Điểm này sẽ giảm chi phí pha lê tốn kém khi mà chúng ta nâng cấp công nghệ pha lê.
chúng ta có thể thấy là 1% một cái cấp ở trong này thôi sẽ giảm chúng ta 1% chi phí pha lê, nó tương đương với 5 cấp của cái nhà trung tâm pha lê ở ngoài. Thì chúng ta sau khi mắc thao tác khéo léo 1, tương tự chúng ta sẽ lấy xuống và chúng ta nâng cấp vào điểm thao tác khéo léo thứ hai. Sau khi chúng ta tăng được cái điểm thao tác khéo léo 2 này lên cấp 7/10 thì chúng ta thấy là hệ thống tiếp tục bắt chúng ta nâng cấp thao tác khéo léo 1 lên cấp độ 5 và nâng cấp sơ cứu 2 lên cấp độ 8. Điểm sơ cứu này tương tự như một cái điểm ở trong cái bảng tài năng để đánh man rợ, đó là sẽ hồi cho chúng ta một phần đơn vị bị thương sau khi đánh bại man rợ, tức là hồi một lượng máu khá là nhỏ. Thì điểm này mình nghĩ là các bạn không cần mắc sớm, mà sau khi mắc thao tác khéo léo thì mình khuyên các bạn nên quay trở lại nâng vào cái điểm cướp bóc cho mình. Điểm cướp bóc này sẽ tăng số lượng pha lê rơi khi đánh bại K2 ẩn thân. Đó, chúng ta cũng tiếp tục nâng lên 4/5. Sau khi nâng lên 4/5, chúng ta lại tìm đến điểm cướp bóc 2 để nâng lên cấp 7/10. Tại sao lại như vậy? Bởi vì sau khi mà chúng ta có những điểm hiệp ước này là tăng cái lượng pha lê nhận vào từ việc làm xong nhiệm vụ thành lũy, thì điểm K2 sẽ tăng cái lượng pha lê nhận được khi các bạn đánh bại K2 ở trong game. Và nếu các bạn chưa biết K2 là gì thì khi các bạn làm xong một số nhiệm vụ thành lũy nhất định trong game sẽ cho các bạn cái cốt tiêu K2 này, và khi bạn sử dụng bạn sẽ gọi được con K2 lên và đánh, nó sẽ rơi ra khá là nhiều pha lê. Như vậy thì sau khi chúng ta mà mắc được những điểm hiệp ước và điểm cướp bóc là chúng ta đã có một lượng pha lê khá là ổn định hàng ngày, và mỗi khi chúng ta thiếu pha lê chúng ta hoàn toàn có thể gọi K2 lên để đánh K2 và nhặt pha lê, cũng như là khi đánh K2 nó sẽ có tỷ lệ rơi ra gem cũng như là rơi ra chọc vàng. Mặc dù tỷ lệ nó khá là thấp nhưng bản thân mình đã nhận được rồi chứ không phải là không nhận được nha các bạn. Thì còn một vài điểm nữa thiên về farm cho F2P, nhưng mình nghĩ là nó sẽ nâng tùy thuộc vào tình huống. Thứ nhất là điểm trao đổi văn hóa, thì điểm này nó sẽ tăng cái tín nhiệm nhận được, up level của thành lũy lên nhanh hơn. Thì nếu như mà các bạn lãnh thổ các bạn liên tục kết nối với thành lũy ấy, mà các bạn không bị cắt lãnh thổ ấy, không phải là nhường cho liên hiệp khác ấy, thì việc mà nâng cấp điểm này sớm mình thấy cũng không cần thiết, bởi vì đa số chúng ta sẽ lên cấp 6 để chúng ta lấy skill. Còn cái việc mà về sau lên cấp ấy, thì thật sự mỗi cấp nó chỉ cộng cho chúng ta 1% khá là nhỏ sản xuất pha lê. Đối với điểm báo cáo man rợ và điểm sơ cứu thì tương tự, nếu hai điểm này các bạn không phải là một fan của G và Richard, không phải là một fan siêng kéo man rợ hàng ngày, thì các bạn cũng không cần tập trung quá nhiều điểm là gì. Đặc biệt là điểm sơ cứu này thì cái lượng máu hồi được nó khá là thấp. Nếu mà các bạn muốn đánh man rợ thì mình chỉ khuyên các bạn là nên nâng vào cái báo cáo man rợ 1 và báo cáo man rợ 2. Nhưng nếu các bạn tập trung vào ba cái điểm farm này thì khi mở đèo 4, đèo 5, những cái công nghệ này của các bạn sẽ cấp rất là thấp, và các bạn sẽ xảy ra một cái vấn đề là các bạn sẽ bị chênh chỉ số so với đối phương. Vì vậy mình khuyên là các bạn có thể là mắc cái điểm man rợ này để các bạn có thể kéo man rợ, cũng tăng cái lượng pha lê mà các bạn nhận được. Còn nếu mà bạn không có gì thì các bạn cũng không cần nâng cái điểm này làm gì. Sau đó các bạn quay trở lại nâng tách tấn công. Ở đây thì chúng ta chỉ nên nâng một đường mà thôi, chúng ta chỉ nên nâng một đường. Ví dụ ở đây mình đi chuyên bộ binh, mình sẽ nâng là 5/5 bộ binh. Và tương tự ở đây điểm lưỡi kiếm nguội có thể sau này mình sẽ nâng lên 10/10. Nhưng mà có một cái lưu ý nữa, đó là tất cả những cái điểm công nghệ chiến đấu này về sau, khi mà chúng ta nâng những cái công nghệ về sau thì hệ thống yêu cầu chúng ta phải mắc hết, kể cả những công nghệ liên quan đến xe. Tương tự ở phía bên này chúng ta cũng phải, về sau chúng ta cũng phải nâng cả 4 cái điểm công nghệ này lên cấp cao hơn thì chúng ta mới nâng được những cái điểm công nghệ ở phía sau. Như vậy thì vừa rồi là cái cách nâng cấp công nghệ cơ bản cho những bạn mà mới chơi KVK chinh phạt lần đầu. Nhưng về sau thì hệ thống sẽ bắt chúng ta phải nâng mắc những cái điểm ở đằng trước thì mới nâng được công nghệ đằng sau. Ví dụ ở đây chúng ta có thể thấy là thao tác khéo léo chúng ta muốn nâng lên 7, từ 7 lên 8 thì chúng ta bắt buộc phải nâng điểm sơ cứu. Tức là về bản chất thì tất cả những cái điểm ở đằng trước này về sau chúng ta đều phải nâng mắc hết các bạn ạ. Nhưng việc mà chúng ta tiết kiệm lúc đầu sẽ giúp chúng ta có lợi hơn và tránh việc chúng ta lãng phí pha lê vào những cái công nghệ mà chúng ta sẽ không dùng đến. Như vậy các bạn có thể thấy là pha lê cực kỳ quan trọng đối với những người mà chơi KVK chinh phạt. Vậy thì có những cách nào mà người chơi F2P có thể kiếm được nhiều pha lê hơn? Thì thứ nhất, như Hình đã nói ngay từ đầu, đó là chúng ta sẽ sử dụng cái mỏ pha lê lên cấp độ tối đa. Tiếp theo, chúng ta có thể hoàn thành những nhiệm vụ thành lũy có ở trong game. Những nhiệm vụ thành lũy này sẽ bao gồm ví dụ như là góp những nguyên liệu, ghép trang bị. Thì đối với những nhiệm vụ mà góp nguyên liệu ấy, mình khuyên các bạn là nên bỏ, cứ 10 phút chúng ta sẽ được bỏ nhiệm vụ một lần. Bởi vì nguyên liệu trong game khá là hiếm và những cái nhiệm vụ này nó cho chúng ta rất là ít pha lê. Ở đây thì có những nhiệm vụ như là đánh K2 ẩn thân này, chúng ta sẽ nhận được khá là nhiều pha lê. Tiêu hủy pháo đài man rợ, góp đá, góp gỗ,
và những nhiệm vụ mà từ điểm huấn luyện quân đội, đối với những nhiệm vụ mà khiến chúng ta phải bỏ tăng tốc ra ấy, thì sẽ cung cấp cho chúng ta rất là nhiều pha lê. Tiếp theo là đánh Kaha. Như mình đã nói, sau khi chúng ta mắc 2 cái điểm cướp bóc ấy, thì đánh Kaha vẫn là một nguồn cung pha lê cực kỳ quan trọng khi mà chúng ta cảm thấy cần thiết và khi chúng ta cần dùng pha lê. Ví dụ như chuẩn bị mở đèo 4, đèo 5, đèo 6 thì lúc đó các bạn đang thiếu tech thì các bạn có thể spam, các bạn có thể sử dụng cốt tiêu Kaha này để nhanh chóng có ngay một lượng lớn pha lê. Ví dụ hiện tại nếu mình sử dụng hết 45 cái cốt tiêu này thì có lẽ mình cũng phải được thêm cả triệu pha lê đấy. Ngoài ra thì chúng ta có thể nhận được pha lê bằng cái việc là thu thập tài nguyên lãnh thổ, nhưng mà lượng pha lê nhận ở đây thì khá là ít. Và một cách cuối cùng nữa để kiếm pha lê đó, chúng ta có thể đánh man rợ. Thì đối với mỗi con man rợ cấp 46, các bạn có thể thấy ở đây là cung cấp cho chúng ta khoảng 450 pha lê, và chúng ta có thể đánh pháo đài. Một pháo đài, ví dụ ở đây pháo đài cấp 12 sẽ cung cấp chúng ta là 2750 pha lê. Thì có lẽ lựa chọn kéo man rợ sẽ phù hợp với rất nhiều người, đó là những bạn mà có thời gian, những bạn mà sở hữu con tướng quốc dân Di Song Di và Richard thì các bạn có thể kéo man rợ xuyên suốt ngày, cũng cung cấp cho các bạn một lượng khá pha lê để các bạn có thể sử dụng trong kỳ KVK chinh phạt. Đối với những người chơi mà muốn bỏ thêm tiền để có thêm pha lê thì lựa chọn số 1 vẫn là cái gói pha lê này, sẽ cung cấp cho chúng ta 50% tốc độ khai thác mỏ pha lê và 60.000 pha lê mỗi ngày trong vòng 50 ngày. Thì đây là cái gói pha lê rẻ nhất. Tiếp đó, nếu như các bạn muốn bỏ tiền thì các bạn sẽ mua tất cả những gói pha lê mà có hiện lên trong quá trình mà các bạn nâng cấp 2 cái công trình. Các bạn nâng cấp 2 công trình mà mỏ pha lê với trung tâm nghiên cứu pha lê này, thì cứ mỗi một cấp độ nhất định các bạn sẽ nhận được một cái gói pop up. Tương tự thì khi các bạn nghiên cứu ở trong game cũng sẽ nhảy các gói pop up đó, thì tất cả những gói đó các bạn mua hết. Và lựa chọn cuối cùng thì có nghĩa là dành cho các bot thôi, đó là các bạn sẽ mua những gói giá trị, ví dụ như gói ý chí kẻ chinh phạt, và có một cái gói nữa là gói xuyên sơn, để các bạn có thể nhận được nhiều pha lê hơn. Và vừa rồi là hướng dẫn của mình về cách nâng công nghệ pha lê cũng như cách kiếm pha lê cơ bản cho những người chơi mới bước vào KVK chinh phạt lần đầu. Và mình hy vọng các bạn có thể có một kỳ KVK thật vui vẻ và giết được nhiều kẻ địch nhất có thể. Hẹn gặp lại tất cả các bạn vào clip sau.